Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Trong bộ phim Đấu Phá Thương Khung, Dược Lão hay Dược Trần là luyện dược sư hàng đầu trên đại lục, là người giúp Tiêu Viêm nâng tầm sức mạnh trên con đường tu luyện của anh ta. Nhưng sau khi bị đệ tử của mình là Hàn Phong âm mưu sát hại, ông chỉ còn lại linh hồn chứ không còn thể xác. Vậy sự phục sinh của Dược Lão chắc chắn sẽ được nhiều khán giả mong chờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Bạn có biết khi Dược Lão phục sinh thực lực đáng sợ thế nào không? Chỉ bằng một chiêu tùy tiện cũng có thể khiến 9 vị thiên tôn trọng thương. Trong trận chiến này hồn điện đã huy động số lượng lớn cao thủ, huyết tẩy tinh vẫn các. Dược Lão tại thời điểm này đang trong trạng thái phục sinh, Tiêu Viêm vì bảo vệ lão sư mình cũng đã bị trọng thương. Kể từ khi Dược Lão bị vụ hộ pháp bắt đi, Tiêu Viêm đã đi tới Trung Châu tìm Phong Tôn giả trợ giúp để có thể giải cứu Dược Lão. Tại thời điểm giải cứu ấy, tu vi anh ta đã đạt tới đấu tông đỉnh phong. Ngoài ra còn hợp lực với Phong Tôn giả cùng chúng cường giả, nhưng Tiêu Viêm cũng mất nửa cái mạng mới có thể cứu Dược Lão sư mình thành công. Tiêu Viêm không ngại sinh tử thu thập đủ 10 dược liệu để phục sinh Dược Lão, thậm chí còn có một di cốt cánh tay cường giả đấu thánh. Tiêu Viêm nhanh chóng trở lại Tinh Vẫn Các. Khi trở lại nơi này, hắn bắt đầu luyện lại chế thân thể cho Dược Lão. Tại thời điểm ấy, có rất nhiều cao thủ của hồn điện xuất hiện trên bầu trời Tinh Vẫn Các. Trong hồn điện, 4 vị thiên tôn và 7 vị tôn lão đã có mặt trong trận chiến này, họ muốn tắm máu Tinh Vẫn Các. Tiêu Viêm vì không để Dược Lão bị gián đoạn trong quá trình hồi sinh mà đứng lên nghênh chiến. Đối thủ mà Tiêu Viêm phải đối mặt là Trích Tinh Lão Quỷ, thực lực đáng sợ ngũ tinh đấu tôn. Thiên Yêu Khôi và Thanh Lân ngăn cản Hắc Bạch Thiên Tôn, những người còn lại chiến đấu chống 7 vị tôn lão. Trận chiến nổ ra thu hút sự chú ý của các thế lực ở Trung Châu, nhưng họ không hề ra tay trợ giúp Tinh Vẫn Các. Trong cuộc chiến, Tiêu Viêm không ngừng đánh cho Trích Tinh Lão Quỷ rơi xuống hạ phong, từ đó Tiêu Viêm triển khai thiên giai đấu kỹ Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng. Cú thi triển ấy đã dồn Trích Tinh Lão Quỷ rơi vào tình thế tuyệt vọng. Trong thời khắc đó, có một tiếng cười lạnh lẽo vang lên, chính là Cửu Thiên Tôn của hồn điện đã đến. Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng đã nhanh chóng bị hóa giải, chỉ trong một chiêu đã cho Tiêu Viêm nhận lấy trọng thương. Cửu Thiên Tôn xuất hiện với thực lực cường đại là Bát Tinh Đấu Tôn khiến cho Tinh Vẫn Các lần này khó giữ. Tiêu Viêm phải chịu đựng cơn đau dữ dội trong cơ thể và sẵn sàng đốt cháy toàn bộ sức lực. Tại thời điểm này, Dược Lão đột nhiên xuất hiện, ông bước ra từ hư không, kìm nén được đấu khí đang hỗn loạn trào ra trong cơ thể của Tiêu Viêm. Sau đó, một giọng nói quen thuộc vang lên, "Tiểu gia hỏa, mọi chuyện còn lại cứ giao cho lão sư." Lúc này, hơi thở Dược Lão đã kiềm chế, thực lực thâm sâu không lường. Thấy thế, Cửu Thiên Tôn nhìn Dược Lão, ánh mắt do dự trong sợ hãi. Dược Lão liền tung một quyền sụp đổ không gian đánh tới Cửu Thiên Tôn và nghiền nát không gian ngọc giản để triệu hồi Bát Thiên Tôn. Cùng lúc đó, hào quang quanh người Dược Lão bùng nổ. Đột nhiên một áp lực bán thánh mạnh mẽ bao trùm Tinh Vẫn Các, Bát Thiên Tôn và Cửu Thiên Tôn đều chấn kinh với thực lực của Dược Lão, lập tức bỏ chạy. Sau trận chiến, địa vị của Tinh Vẫn Các đã cao thêm một bậc vì có cường giả bán thánh thủ hộ. Qua đây có thể thấy sự phục của Dược Lão đã khiến sức mạnh của ông đạt đến cảnh giới bán thánh. Thực lực tăng thêm mạnh mẽ, đồng thời sự sống lại ấy còn mang lại nhiều lợi ích hơn cho chuyến đi cầu hôn của Tiêu Viêm trong cổ tộc sắp tới. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.